trung bình thấp nhất có khi á, một ổ cô bán trung bình đây là 20.000 với 25.000. Dạ. Nhưng có những khách mà nói tôi không có tiền, 15.000 cũng bán luôn. Dạ. Rồi có người á nói ông già bà cả đồ lại á, 10.000 cũng bán cho ăn luôn. Dạ. Nhưng mà cái này xưa chú mưa dưới hiên bật chợt rơi, bóng đêm đã buông ngọn đèn lên, phố đông cớ sao hai người dưới hiên. Thôi bỏ vụ này đi. Hai, xin chào cả nhà. Gia Phú và Mèo rất vui được chào đón cô chú anh chị và tất cả các bạn đã đến với Via Phú Travel. Thì như mọi người đã thấy thì đang rất là mưa tầm tã. Và giờ này cũng không phải là buổi trưa hay buổi chiều mà là mới 7 giờ mấy sáng thôi. Trời Sài Gòn đã buồn, nay lại càng buồn thêm vì những cái cơn mưa mà bất chợt như vậy. Mới sáng là âm u rồi. Thì sáng ngày hôm nay thì Phú và Mèo đi chia sẻ cho mọi người một cái xe bánh mì nổi tiếng ở quận 4. Dạ, là bánh tráng, lộn, là bánh mì dì Sáu. Dạ, trời mưa lớn quá. Ở địa chỉ là 186 đường Đoàn Văn Bơ, quận 4 nha cả nhà ơi. Và có một điều này nữa là cái fanpage hiện tại của tụi mình á, nó bị trục trặc, cho nên có gì mọi người ủng hộ một cái fanpage mới nha. Cái fanpage cũ vẫn hoạt động song song để mình giữ liên lạc với nhau. Còn cái fanpage mới sẽ lên là Sài Gòn lem lem. Mọi người đăng ký ủng hộ cái fanpage đó giúp cho mình nha. Cảm ơn cả nhà rất là nhiều. Bây giờ chắc phải đợi hết mưa đã. Mọi người đừng quên like, share cũng như là ấn đăng ký nha. Cảm ơn cả nhà. Mình chờ tí xíu thì mình sẽ tìm hiểu thông tin cho cả nhà nha. Thì xe bánh mì là xe bánh mì bà Sáu, nhưng mà theo như là chia sẻ của cô thì là cô là được truyền lại hả cô? Đúng rồi, hồi xưa là ông với bà bán. Dạ. Thì cô á, là lúc đó cô chưa có bán nữa đó, hồi xưa mà mới bán là chỉ có hai ông bà bán. Dạ. Sau nữa rồi tới ông bà mình lớn tuổi quá cô mới ra cô phụ. Dạ. Để sao lúc mà ông mới mà cô ra bán chính luôn, tới nay là cũng mấy chục năm rồi đó, một mà cô là đã mấy chục năm rồi đó. Rồi ông bán cũng trước đó cũng mười mấy 20 năm nữa đó, là trên 30 năm chưa cô? Khoảng gần 40 năm rồi đó. 40 năm là từ cái thời ông với bà bán. Ông với bà bán là mình bán ở đây luôn đúng không? Bán ở đây luôn, hồi xưa tới giờ là bán ở đây luôn, nhưng là bán ngay cái góc hẻm á. Dạ. Còn mới qua đây là qua đây từ hồi Tết tới giờ. Dạ. Thì con được biết là buổi sáng là mình bán ở đây 186 đường này Văn Bơ, là mấy giờ tới mấy giờ cô? Ở đây là từ 6 giờ rưỡi đến 18 giờ luôn. Bởi vì bây giờ ở đây cô có chỗ rồi. Dạ. Hồi trước bên kia không có chỗ, hồi trước là phải trả chỗ cho hủ tiếu á. Dạ. Cho nên là 12 giờ rưỡi là đi rồi, bây giờ qua đây có chỗ rồi cô bán luôn tới buổi chiều. Dạ rồi, để coi như địa chỉ là bán tới chiều tối luôn. Ồ, mình có nghỉ ngày nào không cô? Bán là không có nghỉ ngày nào hết, chỉ khi nào cô bận việc đột xuất thì mới nghỉ một ngày, nghỉ nhiều lắm là 2 ngày thôi chứ không có. Dạ. Không có nghỉ thường xuyên. Rồi. Đây, mời cả nhà cùng xem, đứng thôi mà cái mùi thơm của phá lấu rất là thơm. Cô ơi, chắc cô nhờ con giới thiệu giùm cái mâm này cô, con thấy có quá trời thứ luôn, hấp dẫn quá nè. Ở cái mâm này thì nó có bao tử nè, cái món này là bao tử. Dạ, cô cầm lên từng cái ha. Đây này là bao tử. Dạ. Món này là món bao tử. Bao tử. Món này là lưỡi. Lưỡi, có lưỡi heo nữa nè cả nhà ơi. Cái này là lưỡi nha. Như cái này hiếm lắm không cô?
Cái này cũng không có hiếm, Dạ. chỉ là cái món này ít người làm thôi. À dạ. Chứ còn những cái này ở ngoài chợ nhiều lắm, không có hiếm. Dạ. Hồi xưa. Rồi cái này là lỗ tai. Lỗ tai heo. Tất cả các món này đều là phá lấu hết. Dạ. Bao tử phá lấu, lưỡi phá lấu, lỗ tai phá lấu, tất cả các món gọi chung đều là phá lấu hết. Dạ. Này là lỗ tai nha. Dạ, lỗ tai. Rồi, thịt béo béo mình ăn lỗ tai. Còn cái này là tim. Tim. Đó, cái này là tim nha. Các nguyên liệu nó có đều với nhau không cô, hay là có cái nào nó sẽ ít hơn? Có những cái món mà món nào mà khách ăn nhiều thì sẽ làm nhiều hơn. Dạ. Còn món nào mà khách ít không có chuộng thì sẽ làm ít hơn. Món này là gan. Gan. Như cái nào là khách sẽ ăn nhiều? Những món khách ăn nhiều như là lưỡi nè, thú linh, lỗ tai, bao tử như là gan thì ít hơn. Còn này thú linh này em có cần cầm lên không? Dạ cầm luôn ta. Wow, thú linh nha. Thú linh là phần cuối của ruột già đó cả nhà ơi. Này là thú linh. Đó. Còn cái này là dồi. Dồi luôn. Cái này là dồi nha. Dạ, mình nhồi gì ở trong không? Là thịt nạc thôi. Thịt nạc. Mình ướp dồi, sả rồi đó. Dạ. Sả với gia vị rồi vậy thôi chứ cũng bình thường. Xong là tất cả cái nguyên liệu này là mình bỏ chung vô luôn đúng không? Đều là mình tự làm ở nhà hết. Dạ. Đó. Tất cả đều là tự làm ở nhà hết, cho đến tương hay cà tế. Cà tế cũng ở nhà tự làm luôn nha em. Tương là cái tương của cô. Cái sốt ở nhà cũng tự làm rồi, cái này tất cả đều là tự làm ở nhà hết. Dạ, sa tế và sốt, đây là cái sốt đặc trưng của cô. Chắc con nhờ cô múc lên cho con xem cái sốt này. Cái sốt này là cô từ cái phá lấu hay cô làm riêng cái sốt cô? Từ mấy cái thịt thà này cô làm từ cái này kia phối hợp vô. Dạ. Nhiều món rồi, có gia vị rồi có này dạ. kia nữa vô. Thì giống sốt tiêu đen nha cả nhà ơi. Đó, còn trứng vịt nữa nè cả nhà. Ủa cô, nhưng mà ở đây là coi như là cái giá mà trung bình thấp nhất là của một ổ là bao nhiêu cô? Trung bình thấp nhất có khi á, một ổ cô bán trung bình đây là 20.000 đến 25.000. Dạ. Nhưng có những khách mà nói tôi không có tiền, 15.000 cũng bán luôn. Dạ. Rồi có người á nói ông già bà cả rồi lại 10.000 cũng bán cho ăn luôn. Dạ. Nhưng mà cái này có phải là tùy loại không cô, hay là cứ 20 mình ăn cái nào cũng được, 25 mình ăn cái nào cũng được? Tùy, ví dụ thích chọn món nào thì làm món đó. Dạ. Còn đầy đủ, ví dụ đầy đủ con ăn đầy đủ đầy đủ hơi khó, tại thấy rất là nhiều á cả nhà. Đầy đủ thì chắc bán chắc là ổ á. Đầy đủ thì có thể là nó sẽ từ 3 đến 5 loại thôi. Dạ. Hoặc 4 loại, dạ. 4 món thôi. 4 món thôi. Chứ nó tất cả hết 7-8 món thì dạ, sẽ đúng rồi. không có được thì sẽ thêm tiền. Dạ đúng rồi. Chứ còn nó đủ hết cái 7-8 món. Dạ, 4 món thì chắc tầm 4 món là 4 món, 5 món thì tầm 20-25 ngàn đó thì làm 4 món. Dạ. 3 món thì là 20 ngàn. Dạ. Còn 25 ngàn thì có thể thêm một món nữa là 4 món. Dạ rồi. Còn nếu mà khách chọn lấy cho tôi cái này cái kia thì sẽ làm theo ý của khách. Dạ. Bây giờ cô làm cho con một cái ổ 20 trứng, lưỡi và thú linh. Dạ. Ổ này của bạn mèo nha cả nhà ơi, nhưng mà cô làm đúng cho con nha, cô đừng có cho thêm nha. Tại vì con quay á, nhưng mà cô khuyến mãi con mà tới người ta ăn không đúng á là đó 20.000 vậy thôi. Dạ này 20 đúng không? Dạ rồi. 25 đi, tại vì trung bình là 25 rồi, khách ăn 25 nhiều lắm. Dạ vậy cô bán 25 đúng không? Dạ rồi. Thôi làm 25 đi bạn. 20 thì nó sẽ ít như hồi nãy. Nó sẽ ít quá. Dạ rồi. Đây là 25. Đúng rồi. Có lưỡi, thú linh, trứng. Vô. Cô chan sốt luôn đi hả? Đây, cái sốt. Ở đây thì có thể thấy thì như cô không có ớt sắc, cô chỉ có sa tế và tương ớt. Đúng không cô? Nếu mà bạn nào ăn cay thì xin cô thêm tương ớt nha, mà chắc cái sa tế cô cũng cay, nãy giờ thấy cô không có xịt tương ớt ổ nào hết. Ổ 30 luôn hả? Ổ 30. Ổ này cô đang làm là cái gì vậy cô? Tim bao tử thú linh. Tim bao tử thú linh. Dạ, ổ này ổ 25 đúng không?
Rồi cô cứ làm cho nước sốt bên kia. Rồi thối tiền luôn. Sa tế à. Đây cô chầm trứng thêm. Cái này cô mình xài trứng gà hả cô? Trứng này là trứng vịt. Dạ. Trứng vịt này là loại lớn nhất vậy. Chứ hả nó teo dữ lắm. Dạ. Bóng bóng. Ồ. Rồi có một vị khách mua trứng và gan hả? Khách này ăn trứng với gan. Là ổ này 20.000. 20 hả cô? Đúng rồi. Dạ. Khách này là khách quen. Khách này quen, ổ này 20.000. Đó. Mỗi cái loại phá lấu này cô ngày bán bao nhiêu ký? Nó bị hụt rồi đúng không cô? Nấu là nó bị hụt lại bớt. Nấu rồi nó teo dữ lắm. Dạ. Cái này á, nói cũng không có biết chừng nữa. Nó không có chừng, tại vì có khi á khách mua thịt nhiều, dạ. Có khi khách ăn bánh mì nó cũng không chừng. Trung bình là trung bình mấy ký thịt? nhiều ký nữa mẹ ơi. Tại vì làm cứ đợt vậy ra bán hết cái tiền hết cái làm thêm đợt ra nữa. Dạ. Giờ cô làm cho con ổ 30 trứng, lưỡi, thu linh với lại cái gì nữa giờ ta? Bao tử. Gà bao tử. Ăn lỗ tai không? Có lấy lỗ tai không? Con lấy lưỡi rồi, 4 loại thôi mà đúng không con? 4 loại thôi. 10. Lưỡi, thu linh, trứng, bao tử. Đủ 30.000. 30.000. Cái này có ai mua lẻ cô không cô? Có chứ. Cô bán bao nhiêu một lạng? Một lạng 40 tới 45.000. Loại nào cũng vậy hả cô? 40 đến 45.000 đầy đủ. Đầy đủ là 40. Dạ. Còn ăn chọn bao tử lưỡi thú linh là 45. Dạ 45.000 lạng. Mưa rồi mưa, mưa đứng ăn bánh mì. Hợp lý. Rồi cả nhà ơi, thì vẫn còn mưa cho nên đợi hoài không biết mưa nào nó dứt, thì thôi mua đứng dưới hiên nhà mình ăn luôn cho nó tình cảm. Thì đây là thương hiệu ở đây luôn ha cả nhà, có bao bì, có bao giấy, bánh mì phá lấu bà Sáu 186 đàn nhân bơ đặc biệt thơm ngon. Ở đây có số điện thoại. Thì cái này thì mình không có khuyến khích nha, tại vì cái số điện thoại này á, đôi khi nhiều khi bán đông á, có thể là mọi người đặt nó hơi khó khăn đó. Mà người mình thấy Phú thấy thì cô bán cũng có 2-3 người rồi bán không kịp, thì cái này là để cô ship cho ai ở xa thì nhờ cô đặt ship tới. Rồi bây giờ chắc là Gia Phú Gia Mèo xin mời cả nhà của chú anh chị và tất cả các bạn thưởng thức bánh mì phá lấu bà Sáu. Đây ra đây, đưa tay đây nào. Bánh mì để Phú mở ra cho cả nhà xem nha. Đây Phú à, ổ này là ổ 30.000 nha. Nói chung ổ 20 thì hồi nãy nó cũng có thể nó sẽ hơi ít. Đây coi kỹ vô chưa, sắc dày không, gì chứ nhiều vô không? Cái miếng đó thịt lưỡi nè là cô cắt như vậy đó, 3 miếng dưa leo. Có thể cả nhà cũng thể thấy thì ổ bánh mì nó sẽ hơi thiếu hấp dẫn một chút xíu, là cô xài sa tế chứ không có xài ớt đỏ. Ổ bánh mì thì nó sẽ không có đặt ruột ha, nó hơi rỗng và nó giòn, mình thấy là nó dễ bị nứt ổ bánh mì á. Đó đây nè, nhiều sốt thì nó sẽ bị nhỏ bánh mì nó mỏng, có thể thấy là vậy. Rồi rồi thôi kẹp về. Đúng như bác sĩ chẩn đoán ban đầu, bánh mì cho mỏng, giòn, nhưng mà dày thì dễ ăn. Thông thường ở buổi sáng có Phú ít ăn bánh mì lắm,
tùy chỗ nha, tại vì đúng là bánh mì như mình nhai mình nuốt được á, tại vì thường buổi sáng thì ăn bánh mì cũng hơi khô, nhưng mà bánh mì cũng là một sự lựa chọn không thể thiếu cho buổi sáng. Vẫn chưa tới cái sốt, cắn được trúng miếng trứng đầu tiên. Cả nhà thấy không, vỏ mỏng không, nó nứt cái bánh mì. Vẫn chưa tới sốt. Chưa trúng nữa. Mới qua được cái ải trứng, bây giờ tới ải lưỡi. Lưỡi thì rất là thích ăn lưỡi á, tại mình tự hiếm, là tại vì mỗi lần cúng heo á dành cái lưỡi á, có cái lưỡi à. Lưỡi thì ăn nó sẽ cực sọt mềm mềm. Đây, mở ra. Bây giờ mình sẽ ăn lẻ nguyên liệu, chứ cạp thì không có thấy được. Cái này là sữa. Cái sốt này á nó sẽ không có quá đậm đà, nó thơm, nó giống như là sốt vang vậy cả nhà. Nó có một chút béo béo nhẹ nhẹ. Bây giờ quan trọng là cái thú linh ha, mình thử cái thú linh xem nó có bị hang không. Sốt này mặn nó cũng không có nhiều, nó vừa nếm vô thì nó mặn đó thôi, rồi từ từ cái vị mặn nó tan từ từ ra, tan dần đều. Đây là gen nữa hả? Gen là ăn luôn các bạn. Tú Linh là cô làm kỹ à, cái mùi nó không có bị hôi, nhưng mà nó vẫn có cái độ ngấy của cái món này. Rồi. Có tới cũng cay, thơm, nhưng mà nó nếu mà ai ăn cay á thì không đủ ấp lên cho mọi người đâu. Ớt sắc vô nữa mới đủ. Đúng rồi, có cay thì nó mới chỉ gọi là một bước qua đời nhau vậy thôi. Đúng không? Okay. Rồi, chưa bao giờ mà ngày hôm nay mà cả nhà thấy là ăn bò ngủ bụi mà nó kiểu vật vã như thế này. Có một chỗ đứng từ đầu đến cuối, trời, chào kết ăn đứng đây. Bây giờ có một chỗ này để đứng rồi thì ngày hôm nay đã chia sẻ được một cái xe bánh mì phá lấu ở khá nổi tiếng ở quận 4. Xe này thì Phú thấy là chú Clement có qua trải nghiệm rồi. Thì với cá nhân của Phú thì Phú thấy là ăn nếu mà ổ 20.000 thì nó sẽ hơi ít, nó không có đủ no cho mọi người. Thì ăn ổ 30 thì rất là vừa. Rồi các nguyên liệu thì Phú thấy là cô làm rất là ăn là rất là tươi mới. Đó là cái điều đầu tiên. Sốt thì nó giống như sốt vang, nó không quá đậm đà nhưng mà nó vẫn có vị mặn, vị ngọt. Ai ăn mình nghĩ là khẩu vị mạnh thì nên nhờ cô chan nhiều hơn một tí và bỏ cái sa tế nhiều hơn. Cái sa tế cô là cay thơm rất là rõ, nhưng mà nếu mà ít quá thì sẽ khó cảm nhận. Đó là những trải nghiệm của Phú. Bánh mì thì vỏ mỏng, ăn ok. Cảm ơn cả nhà rất là nhiều. Đừng quên like, share cái fanpage mới giúp mình nha, Sài Gòn Lem Lem. Fanpage cũ mọi người vẫn giữ liên lạc nha, đừng bỏ nha, nó chỉ bị trục trặc về vấn đề ấy thôi. Nói chung là không có xài nhiều được nữa, nhưng mà nó vẫn giữ để liên lạc để mình chia sẻ một số thứ. Đừng quên một món ăn ngon sẽ ngon hơn nếu chúng ta thưởng thức cùng người thân, bạn bè và chia sẻ nó với tất cả mọi người. Xin chào và hẹn gặp lại cả nhà ở những clip hấp dẫn kế tiếp.